Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Bếp của TV. Mình yêu thích mùa hè vì những dịp này vùng biển quê mình nhiều sứa lắm. Cả mùa hè được mẹ nấu nhiều món ăn chế biến từ sứa, nhưng ấn tượng nhất với mình là gỏi sứa trộn với xoài. Vị chua chua ngọt ngọt của xoài kết hợp với sứa, giòn giòn sần sật, thêm chút rau thơm, một mùi vị mới lạ. Ăn một lần ghiền luôn đó mấy bạn. Hôm nay hãy cùng vào bếp thực hiện với Bếp của TV làm món gỏi sứa nha. Đầu tiên mình sẽ sơ chế rau củ trước. Xoài mình sẽ bào sợi như thế này. Trái này là 200g. Xoài để làm gỏi mình chọn không cần chua quá nha. Cà rốt mình cũng bào sợi giống như xoài luôn. Củ này là 150g. Hành tây cắt lát thật mỏng rồi ngâm với nước đá. Có như vậy sẽ làm cho hành tây đỡ ăn mà còn giòn nữa. Rau thơm ở đây mình sẽ dùng lá húng quế rồi cắt nhỏ. Có thể thêm rau răm hoặc lá húng lủi vào cũng được ha. Đây là bước quan trọng nhất nè, vedette của các món gỏi. Mình sẽ làm cái nước sốt thật ngon để trộn gỏi. Thay vì bằm nhuyễn ớt tỏi thì mình sẽ cho vào cối để giã nhỏ. Rồi sau đó cho 2 muỗng canh đường. Khi giã sẽ không làm cho tỏi ớt văng ra ngoài nha. Giã như vậy sẽ làm cho tỏi và ớt được nhuyễn hoàn toàn, thấm vào gia vị thơm lắm. Rồi mình sẽ cho vào chén. Thêm 1 muỗng canh tương ớt, 3 muỗng canh nước mắm ngon và 2 muỗng canh nước cốt chanh. Mình khuấy đều cho hỗn hợp được hòa quyện với nhau. Đây cũng là cách làm nước sốt chung cho các món gỏi. Bạn nào cần thì lưu lại nha. Nhân vật chính hôm nay đã xuất hiện rồi đây. Sứa bây giờ rất thông dụng, cũng bán nhiều ở các siêu thị rồi. Phần này là mình mua 350g. Họ đã làm sạch từng bịch, chỉ cần mua về rửa sạch và dùng thôi. Vắt một ít chanh vào sứa rồi mình bóp qua bóp lại cho sứa đỡ có mùi tanh. Sau đó mình sẽ rửa lại nhiều lần với nước lạnh. Để một xíu cho ráo nước rồi mình mới bắt đầu trộn nha. Cho sứa vào thau rồi mình múc 2 đến 3 thìa nước sốt trộn vào. Có như vậy sẽ làm cho sứa được thấm đều gia vị nha. Mình đợi khoảng 5 phút và cho hết xoài, cà rốt và hành tây vào. Các bạn lưu ý là xoài với cà rốt mình vắt khô để khi trộn gỏi hạn chế ra nước nha. Mình cứ đổ từ từ nước sốt vào, nếu nhạt quá thì mình sẽ đổ thêm nước sốt vào sau nha. Thêm ít dầu đảo phi, rau thơm. Rồi dùng tay trộn đều lên, cho rau củ và sứa thấm đều gia vị. Để tăng thêm hương vị của gỏi mình cho thêm hành phi vào trộn luôn nha. Nhìn màu sắc bắt mắt ưng cái bụng quá chừng. Mình đã chuẩn bị một cái mẹt để cho gói sứa vào rồi, trông mộc mạc dễ thương không? Thêm một ít đậu phộng rang nữa là hoàn thành món gỏi sứa rồi. Ta-da, nhìn ngon quá. Giờ thì mời các bạn thưởng thức cùng với mình nha. Giòn giòn của sứa, chua chua của xoài, mùi rau thơm xen lẫn, một sự kết hợp quá hoàn hảo. Mùa hè đối vị làm gói sứa cũng là một gợi ý tuyệt vời đó các bạn. Chúc các bạn vào bếp thực hiện thành công và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo của kênh Bếp của TV. Bye bye!